tự làm sticker. Sticker đẹp thế này. Có sticker đẹp hết cho tớ nhá. Đã thế, tớ sẽ tự làm sticker cho con. Làm sticker cực kỳ đơn giản luôn. Đầu tiên, các cậu hãy vẽ hình các cậu yêu thích, như tớ đang vẽ chú sư tử này chẳng hạn. Sau đó, tô màu thật xinh, rồi cắt ra và dán bằng hình trong lên là xong sticker chú sư tử đáng yêu rồi này. Các cậu có thể tha hồ sáng tạo nhiều hình thú khác nhau nữa nha. Tố xanh thật là xấu tính. Đã có sticker độc lạ trong cuốn Nhiều Bút này. Muốn vừa có sticker chơi lại vừa học tiếng Anh hiệu quả thì không thể bỏ qua sách tiếng Anh tương tác Nhiều Bút này rồi các cậu ơi. Yes. Vừa được xem video từ vựng, vừa tô màu cắt dán, lại còn được check phát âm chuẩn nữa chứ. Khi các cậu hoàn thiện bài học là được thưởng ngay sticker siêu dễ thương như thế này này. Cùng đi với tớ xem ai có nhiều sticker hơn nha. Có đâu, cậu đi mà bảo mẹ cậu lên leoleo.edu.vn gạch chéo Nhiều Bút mà mua. Nhanh tay truy cập đường link leoleo.edu.vn gạch chéo Nhiều Bút đặt mua ngay sách vừa học vừa chơi siêu hời các bạn ơi.